Xin chào mọi người, mình là Upa. Chuyên mục vẽ Fake của Upa đã trở lại rồi đây. Upa có tạo một bài đăng dự đoán Fake tiếp theo mà mình sẽ cùng các bạn thiết kế. Và kết quả là số vote thiết kế một Fake khởi đầu hệ nước chiếm tận 50%. Vậy cho nên cùng với Fake mà Upa đã bật mí ở video trước, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thiết kế cả 3 Fake khởi đầu của cả 3 hệ. Nếu như đã sẵn sàng rồi thì mời mọi người cùng lấy giấy bút ra và tham gia lớp học thiết kế của Upa nha. Đến với Fake khởi đầu hệ nước, Upa sẽ vẽ em ấy dựa trên loài voi. Bởi voi là một loài đem lại rất nhiều giá trị cho đất nước của ta. Từ ngày xưa, Hai Bà Trưng đã cưỡi voi đánh bại quân Nam Hán cho đến bây giờ là một sinh vật được coi là biểu tượng văn hóa ở Tây Nguyên. Hai bên tai voi sẽ được dựa trên loại nhạc cụ là cồng chiêng, một nhạc cụ góp phần tô đậm thêm văn hóa của Tây Nguyên, được UNESCO chính thức công nhận là kiệt tác văn hóa phi vật thể và truyền khẩu của nhân loại. Theo quan niệm của người Tây Nguyên, đằng sau mỗi chiếc cồng chiêng đều ẩn chứa một vị thần. Cồng chiêng càng cổ thì quyền lực của vị thần càng cao. Cồng chiêng còn là tài sản quý giá, biểu tượng của quyền lực và sự giàu có. Trên lưng voi là những họa tiết thổ cẩm. Thổ cẩm là loại vải dệt đẹp như gấm của các dân tộc thiểu số địa phương. Chất liệu thổ cẩm vì thế được xem là biểu tượng thể hiện đời sống văn hóa và tinh thần của các dân tộc thiểu số. Mỗi loại vải thổ cẩm đều được mang một nét văn hóa riêng, gắn liền với thuần phong mỹ tục của nơi sản xuất ra nó. Trên đầu có chi tiết giống như mũ được lấy ý tưởng từ mũ nồi mà các trai bản hay đội. Ở Fake này, Upa sẽ thiết kế cho em ấy là một loài có mối quan hệ cực gần gũi với người dân các miền núi ở vùng đất này. Vì thế mà em có tên là Boiqua, Pokemon voi con, đơn hệ nước. Mô tả viết rằng chú voi con này rất thích lắc chiếc vòi của mình. Khi lắc thì vòi sẽ va vào hai bên tai và tạo ra những âm thanh rất vui vẻ. Đây cũng là liên hệ tới những chú voi con ngoài đời. Khi còn nhỏ, chúng chưa quen được chiếc vòi dài trước mặt nên thường xuyên lắc qua lắc lại, hoặc đó cũng là hành động biểu hiện cho sự phấn khích của chúng. Hoặc đơn giản là điều này liên hệ cho câu hát đầu gật gù lúc lắc chiếc vòi, khéo đu đưa theo nhịp chiêng vui trong bài hát Chú voi con ở bản Đôn, rất quen thuộc với thời thiếu nhi của chúng ta. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhau thiết kế một em Fake khởi đầu hệ cỏ. Bé Fake này, Upa sẽ lấy ý tưởng từ những chú gà con. Gà thì đã quá quen thuộc và gần gũi với văn hóa cũng như đời sống của con người Việt Nam rồi. Từ xưa thì hình ảnh con gà cũng đã xuất hiện gắn bó với đời sống của người Việt. Thân thuộc hơn thì là tiếng gà gáy mỗi sáng, như chiếc đồng hồ đánh thức mọi ngõ ngách trong xóm làng. Chi tiết hai bên đầu cộng với lá trên đầu là liên hệ đến hình ảnh những chiếc mũ cánh chuồn, một loại mũ quan văn thường đội. Hơn nữa, trong Hán Việt, quan còn có nghĩa là mào gà, vừa có nghĩa là quan lại. Để cho phù hợp với Pokemon cấp 1 thì chú gà bé con này có một chiếc tã hình cánh hoa, mà cụ thể hơn đó là một bông hoa cúc. Để xem hoa cúc và gà có liên hệ gì, mọi người cùng đón chờ khi em ấy tiến hóa nha. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cúc em Pokemon gà con mang hệ cỏ. Mô tả viết rằng cúc em rất hay tò mò và luôn phấn khích khi được khám phá môi trường xung quanh mình. Dù cánh ngắn nhưng chúng rất thích vỗ cánh như thể đang muốn bay vậy. Thật ra người ta nhìn vào thì thấy như đang tập thể dục vậy, mà thật sự là các cô chú người lớn ở vùng đất này có một bài thể dục giống hệt như cúc em đang vỗ cánh. Và Fake cuối cùng của video hôm nay cũng là Fake mà Upa đã bật mí ở video trước, đó là Hồng Hài, một chiếc Fake khởi đầu hệ lửa. Em này được dựa trên một chú ngựa, nhắc lại là một chú ngựa chứ không phải bò như một vài bạn nói đâu nha. Có thể là các bạn sẽ thắc mắc tại sao không phải là một loài khác thân thuộc với chúng ta hơn.
Nhưng nếu xét kỹ một chút, trong lịch sử hào hùng của dân tộc chúng ta, thì những tướng quân, tướng sĩ và những con chiến mã đâu thể nói là không có những mối liên hệ gắn kết được. Sự gắn kết đó chắc chắn sẽ được thể hiện rõ hơn ở những cấp tiến hóa sau. Họa tiết hình vuông trên người hồng hài và chòm tóc đỏ là gợi nhắc đến nhân vật truyện tranh gắn liền với tuổi thơ của bao người, đó là Trạng Tý. Thật ra họa tiết này có tên là Hoa văn bổ tử. Upa đã giảm bớt chi tiết để nó phù hợp hơn với tạo hình của Phekmon. Chiếc đuôi được thắt lại như đang mặc một chiếc áo khoác kiểu cách, buộc ngang hông nhưng vụng về để phù hợp với tính cách của hồng hài mà Upa xây dựng. Còn tính cách như nào thì chúng ta sẽ nghiên cứu ở phần mô tả nha. Hồng hài, Pokemon ngựa, mang hệ lửa. Mô tả viết rằng hồng hài rất tự mãn và hay cho rằng mình mạnh mẽ, chúng sẽ đá thật mạnh vào bất cứ kẻ nào chúng thấy không ưa. Đây chính là biểu hiện cho câu tục ngữ ngựa non háu đá đó các bạn. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong bộ 3 Pokemon khởi đầu cho vùng đất mới rồi. Hãy cùng nhau chào đón Boiqua, Cúc Em và Hồng Hài bằng lượt thích và đăng ký kênh nào các bạn. Với sự xuất hiện của bộ 3 voi, gà và ngựa, mọi người có đoán được là sự liên kết của 3 Pokemon này là gì không? Quá dễ rồi. Nhưng mà chưa hết đâu. Shiny của Boiqua, Cúc Em và Hồng Hài cũng có những ý tưởng kèm theo đấy. Mọi người cùng đoán ở dưới bình luận nha. Cuối cùng, chúng ta sẽ cùng chuyển sang phân tích tên gọi để tìm hiểu xem tại sao các em ấy lại có tên như vậy nha. Boiqua thì là sự kết hợp của các từ ngôn ngữ dân tộc Tày, với boy là con voi, còn qua là nước. Vì để giữ lại sự độc đáo trong cái tên của Boiqua, vậy nên mình sẽ không làm tên tiếng Anh cho Pokemon này. Cúc Em thì là sự kết hợp của loài hoa cúc, nó còn đồng âm với tiếng kêu cúc cúc của những chú gà nữa. Và em thì có nghĩa là vai vế nhỏ hơn, Upa đặt vậy cho bé gà có thêm phần dễ thương. Tên tiếng Anh của Cúc Em là Flower Baby, được ghép từ Flora là thực vật và Baby là em bé. Một cái tên không thể nào dễ thương hơn phải không mọi người? Còn Hồng Hài là sự kết hợp của hai chữ hồng là đỏ đại diện cho ngọn lửa, còn hài là một loại giày xưa đại diện cho móng guốc của loài ngựa. Thật ra Hồng Hài cũng được lấy từ cụm Hồng Hài Nhi đang hot trend hiện nay. Ý nói bé ngựa này trẻ trung, tếu táo và hài hước. Và tên tiếng Anh của Hồng Hài là Pyray. Upa ghép từ Pyro, đó là ngọn lửa, thể hiện cho sự năng nổ và nhiệt huyết của Hồng Hài. Và Neigh, đó là tiếng hí của ngựa. Ngoài ra, hôm nay Upa sẽ có thêm một chuyên mục mới nữa. Đó là chuyên mục các bạn thiết kế, Upa bình luận. Lớp học thiết kế của Upa hôm nay xin đón chào Phekmon của bạn Yến Phương, được lấy cảm hứng từ hoa sen, loài hoa thanh tao và vô cùng thuần khiết. Với cấp 1 có tên là Tử Liên hay Florus, mang song hệ cỏ và tiên, với ý nghĩa như một đứa trẻ trong sáng như sen, và tiến hóa thành Lotism là Liên Cơ, mang song hệ tiên và nước. Liên Cơ mặc một chiếc áo dài truyền thống với phần thân có màu bùn như câu thơ, gần bùn mà chẳng hơi tanh mùi bùn. Quả là một thiết kế vô cùng độc đáo phải không các bạn? Mọi người có góp ý gì cho bạn Yến Phương thì bình luận bên dưới nha. Riêng Upa xin được mạn phép thiết kế lại một phần theo ý kiến chủ quan của Upa. Tụi mình nghĩ rằng nên thay nón lá thành nón quai thao, chắc là sẽ có kết nối với bộ đồ mà Tử Liên đang mặc hơn. Nếu Yến Phương có nhận xét gì thì liên hệ qua fanpage của bọn mình nha. Và chúng mình cũng xin thông báo là kênh tụi mình đã có fanpage chính thức trên Facebook và giới thiệu với mọi người một group giao lưu vẽ Phekmon có từ lâu rồi mà có thể mọi người chưa biết. Link page vào group trên Facebook mình sẽ gắn ở phần mô tả nha mọi người. Upa rất mong chờ được xem những bản thiết kế của mọi người. Còn giờ thì video đã dài rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo nha. Bye bye.